được mang tên Trương Phong. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Bye.
thích cầm nữa. Lời hát vang vào đêm ngàn đầy tình ân mềm, bao lâu được say đắm một tình yêu đầy ngon. Có em trong vòng tay cuộc đời bừng sáng lên, nỗi hôn em treo kỳ cung nhạc đang sông sao. Khi yêu cầu ca ngày cũng tan lên muôn biển sao. Con tim nó đông trong đam mê cũng vui, có lâu cũng thấy lòng trời ngồi hồ. Nơi yêu cũng vắng rồi, người yêu của tôi ơi có tình ngàn mềm, mặc cho mưa bao gian cân xưa đời. Tình yêu của tôi ơi bên người tấu yêu, xin cho quên là người như thế. Người yêu của tôi ơi giấc mộng của tôi, thật say đắm say trong tay người. Tình yêu của tôi ơi bên người lại tôi, tìm mặt trăng người một người mà thôi. Kính thưa ông bà chủ thôn và họ nhà họ gái, kính thưa toàn thể quý gia tộc trong họ nhà gái, kính thưa quý vị khách quý và toàn thể các bạn trẻ, tôi được mãn phép xin đại diện gia tộc họ nhà trai của chúng tôi. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị trong gia tộc của họ nhà gái đã tiếp đón chúng tôi và cho chúng tôi được từ một bữa tiệc thật vui và ngon miệng. Nhưng kính thưa quý vị, người ta thường hay nói là có bình minh thì có hoàng hôn. Vì thế cho nên đến giờ này, gia đình và gia tộc của chúng tôi vì còn phải lo việc cho ngày mai. Chính vì thế cho nên chúng tôi mãn phép được xin phép quý vị trong gia tộc và nhà gái cùng với quý vị khách quý và các bạn trẻ xin phép cho chúng tôi được ra về. Trước khi ra về, chúng tôi một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn luôn mạnh khỏe, tràn đầy hồng phúc của Thiên Chúa. Và tiệc vui này xin cứ tiếp tục. Chúng tôi xin mãn phép là gửi lại tất cả các bạn trẻ của gia tộc họ nhà trai của chúng tôi tiếp tục vui trong ngày hôm nay. Ở đây chúng tôi xin phép chỉ cho giới già thôi, bởi vì sức yếu rồi cho nên là cũng không thể ngồi lâu được. Một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Và trước khi ra về, chúng tôi cũng xin được mãn phép xin kính mời toàn thể quý vị trong gia tộc và họ nhà gái ngày mai sẽ sang tư gia của chúng tôi và sau đó đi dự tiệc của chúng tôi để giữ sự giao lưu của hai dòng họ Hoàng và Trần tiếp tục được nối dài và gắn kết với nhau nhiều hơn nữa. Bởi vì chúng ta cùng chung một mục đích, đó là xây dựng cho con và cho cháu. Vì thế nên một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Và trước khi ra về, nếu chúng tôi có làm điều gì phiền lòng quý vị thì xin tương nghiệp tỉnh tha thứ. Vì hai gia đình chúng ta ngày hôm nay hai cháu đã lên môn rồi, xin vị đại diện thông cảm. Vâng, xin một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Vâng, tôi xin đáp lại cái lời nói của ông đại diện, vị đại diện quan viên họ nhà trai. Dạ, kính thưa quý vị, tôi thay lời cho gia đình, quan viên họ nhà gái xin chân thành cảm ơn vị đại diện ông bà chủ hôn cùng toàn thể quý cụ ông bà quý cha bác đã đáp lại lời mời của gia đình chúng tôi và đã đến đây dự buổi tiệc cưới chung vui ngày hôm nay. Còn nếu mà vị nói cô là có gì sơ suất thì không có cái gì sơ suất, 100 chỗ lệch túc kê cho bằng. Vâng, tôi xin chân thành cảm ơn vị đại diện nhà trai cũng như ông bà chủ hôn cùng toàn thể quý cụ ông bà quý cha bác quan viên họ nhà trai đã đáp lại lời mời và đã đến đây dự buổi tiệc. Trước khi vị đại diện ông bà chủ hôn cùng toàn thể quý tộc quan viên họ nhà gái ra về, tôi xin kính chúc quý vị thượng lộ bình an và gia đình sức khỏe.
qua đêm đông dài. Từ ánh mắt đầu trao nhau, lòng em đã thầm yêu ai. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Một người chắc che cho em bình yên, một người ấm áp sẽ quan tâm biết em cần gì hơn nữa. Anh đã thấy một người sẽ cùng với anh vượt ngàn bão giông, và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi. Sống những ngày đơn côi, từ đây ngọt bùi sắt chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời, ta cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay em, hãy cầm tay anh, mình sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay. Đã đến bên anh một ngày, sưởi ấm anh qua đêm đông dài. Từ ánh mắt đời trao nhau, lòng em đã thầm yêu anh. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Với anh vượt ngàn bão giông, và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi, anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây vui sắt chia, hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời, cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay anh, hãy cầm tay anh, mình sẽ bên nhau mãi mãi không gì đổi thay.
xin thề anh sẽ yêu mãi thôi, yêu em đồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đôi ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, oh, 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 oh. Em có nghe trong tim, oh, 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 oh. Bao tiếng yêu vang lên, oh, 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 oh. Dành cho em đó. Người anh yêu ơi, oh, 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 oh. Mơ ước chi xa xôi, oh, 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 oh. Em biết không em ơi. I love you. Mãi thôi, yêu em nồng say suốt đời. Anh number one đẹp trai dễ thương và con tim rất trung tình. Gặp nhau đêm nay mà dường như bao lâu tình yêu đời ta đã trao. Mình yêu nhau đi đừng ngại chi em ơi, yêu anh nhé. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Em có nghe trong tim, oh, oh, oh. Bao tiếng yêu vang lên, oh, oh, oh. Dành cho em đó. Người anh yêu ơi, oh, oh, oh. Mơ ước chi xa xôi, oh, oh, oh. Em biết không em ơi. I love khúc ca nóng say tuyệt vời.
như đôi bàn chân.
khi anh đưa mắt nhìn em qua tấm gương. Ta đã gặp nhau bối rối thật lâu, đêm nay dường như những ánh mắt muốn đi kiếm tìm nhau. Anh muốn nói với em những điều thật lớn lao, sẽ luôn ở đây nơi tim anh, tình yêu bất tận. Phút giây anh nghẹn lời vì biết em yêu anh, và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Đông những ngọn đèn vàng, anh nhớ em, anh nhớ em. Miên man bên trang thư tình gửi đến em, bạn đời ơi, anh mơ mỗi sáng tỉnh giấc, mắt anh kiếm tìm, tay anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi, và vòng tay anh rộng mở.